Chín thì nhanh nhanh cái chân mang đây rồi hai thằng tao nhắm chứ, mày để tao nhắm rượu xuống à? Dạ vâng ạ. Thôi hết cả ruột rồi đấy. Ông chờ tí nhà tôi đang mang đi rồi. Thì ông chờ tí cả nhá. chờ tí tôi đang mang lên. Dạ làm của anh đấy. Mày làm gì mà lâu thế? Dạ em vừa chân gà xong ạ. Làm gì nào phải nhanh chân chân tay một tí. Anh đừng to tiếng nhá. Lòng đang ngon anh nói to. Nòng sáng nay tôi vừa mua đấy, nòng ngon lắm. Do đi. Anh chờ. Hết thì thôi. Mày đi kiếm cho tao quả ớt cái. Mày làm nước chấm mày quên không lấy ớt à? Dạ vâng ạ. Nhanh chân tay lên tí. Uống đi. Nòng tôi vừa mua sáng đấy. Chắc ăn được đấy. Dùng đi ông ơi. Ăn đi ông ơi. Nòng ngon lắm, từ sáng mua về ngon lắm. Uống đi. Dùng mấy bạn ơi. Ngon không? Ngon lắm. Ngon chân đấy. Nòng sáng mua chọn thì sao chẳng ngon. Hết. Mồi ngon này chắc kéo tí bịch nữa anh nhỉ? Cứ uống hết cho này đã nhưng mà xem cũng uống được nữa thì uống nào. Uống đi. Dùng đi ông ơi. Đây tôi. Ông ăn cái này không? Rồi không? Ông ăn đi, ông ăn. Làm hết cho này đã. Ngon. Tính tiếp. Còn uống được nữa thì làm bịch nữa, còn không thì thôi. Được rồi. Rồi. Dùng em không? Đúng đấy. Con này có ớt từ lâu thế nhỉ? Dạ ớt của anh đấy ạ. Đi đâu mà lâu đấy, nhanh nhanh cái chân chứ mày đi lấy ra mày lấy cái quả ớt mãi mà mày bây giờ mới về. Xuống cái đấy tao nồi cơm luôn như đây. Vâng ạ. Này, có vị ớt khác hẳn nhỉ? Làm trên nữa nhỉ? Vô đâu? Rồi. Ông để con gái cũng đừng ngồi để ăn cơm à? Đúng rồi đấy. Cái loại không biết đẻ thì tao đẻ con gái thì xuống bếp. Bắt đây. Đi xuống bếp đi đây. Đi xuống đây kìa. Vâng ạ. Rồi. Ủa không? Rồi. Bố mình lại khổ như vậy. Thế bây giờ ông muốn giải đen không? Còn lại với Bắc Ninh về ngon lắm. Thế ông điện nói đi nhá. Rồi. Thế không điện đâu.
Ăn cơm xong chưa? Mẹ nay dặn là mẹ đi chợ là mẹ dặn em là bảo hôm nay là phải lấy củi đấy. Giờ tí mẹ đi chợ về không lấy cái củi là mẹ mắng nhau đấy. Nhưng thì hết đi luôn đi. Còn tí kia trong kia anh ăn cơm xong anh khắc dọn. Dạ vâng ạ. Thế thì đi luôn đi. Mẹ đi chợ sắp về rồi đấy. Dạ vâng ạ. Từ từ cái gì em? Anh muốn lắm rồi, anh cũng chịu nổi rồi ấy. Nhưng mà bên anh không sợ vợ anh thấy à? Nó vừa lấy củi rồi, vừa đi lấy củi, còn đâu nó đi về. Em không phải no đâu, em cứ chiều anh đi. Gì mà vội thế? Từ từ gì em? Anh muốn lắm là chi phải củi rồi ấy. Nào. Anh làm cái gì đấy? Anh đưa ai về nhà đây? Đây là ai đây anh? Mày sao mày hết toán nó làm gì đấy? Nhà đây nhà của tao, nhà của mày à? Mày phải đi quản lý tao à? Anh giải thích cho tôi đi. Mày đã vô dụng không biết để con trai, tao phải đi kiếm đứa khác để con trai nối dõi chứ. Còn cái loại mày thì nuôi tốn cơm tốn gạo thôi. Nhưng mà em mới là vợ anh mà, em làm lụng vất vả bao nhiêu năm chăm sóc mẹ con anh mà, sao anh lại đối xử với em như thế? Em có lỗi gì đâu. Lỗi là lỗi của mày ấy, không biết để con trai ấy. Mày có thích làm mẹ không? Mày làm tao mất cả hứng. Ê, em ơi. Mẹ nó thật, mặt 200.000 chưa làm được cái gì cả. Bực chất. Mẹ cái con vợ này đã được tích sự đéo gì. Ây à, con kia, mày khóc lóc cái gì ấy? Mày đã làm việc chưa? Mày ăn uống quá à? Chúng mày làm cái gì đây? Để cho đàn tháo nó cười vào mặt tao à? Mẹ chưa về à? Mẹ vào đây con bảo một tí. Chúng mày làm cái gì mà cứ ầm thế? Con kia, mày khóc lóc cái gì đấy? Dạ mẹ ơi, anh đang hướng dẫn cô gái nào về nhà ấy mẹ ạ. Con muốn đi lấy củi về thì để anh ấy với cô gái đấy ở trên giường. Ây, sao mẹ với con? Chứ là chỗ mà mày phải đưa về nhà mày. Phải đâu, sáng nay con vừa sai nó lấy củi về, bó củi bé tí, nó về đánh rơi vào chân con quẻ cả chân. À mà con kia, mày không để được con trai cho tao thì tao chả phải lấy vợ cho con trai tao để nó để cho tao con Đúng trai rồi đấy mẹ. nối dõi trong đường. Nhưng mà sao mọi người lại đối xử với con như thế ạ? Tại mày không biết đẻ con trai. Nhưng mà từ lúc con về nhà này, con chịu khó làm lụng chăm sóc mọi người mà. Với lại cái việc mang thai con trai con gái không phải do con quyết định đâu mẹ. Tao không cần biết. Mày để con không được để được con trai là mày sai rồi. Đúng rồi mẹ ạ. Con sẽ lấy vợ mới thôi. Mà tao nói thẳng cho mày biết, tao lấy vợ nữa là mày không ở được cút. Mày biết mấy tháng nay tao chăm bẵm mày tốn hết bao nhiêu tiền không? Con quyết định rồi mẹ ạ. Con lấy vợ mới để kiếm con trai cho mẹ. Đúng rồi mẹ. Sáng nay con vừa dẫn về ra mắt mẹ. Nhưng mà tại con này ấy mẹ ạ,
Nó đi về nó là làm toáng lên thì con kia nó chạy mất rồi. À thế à? Thế này không được. Tao vừa đi lên trên chợ kia có bà đang cần người làm nô lệ. Bán cho nó cho bà đấy để lấy tiền về mẹ cưới vợ cho con. Đúng rồi mẹ ạ. Bán nó đi để con lấy vợ mới để có con trai cho mẹ. Mày nôi đi. Bán đi. Đi. Đừng, anh ơi, em tin anh. Đi lên. Đi. Em tin anh. Mà mày không biết đẻ con trai thì nuôi làm gì tốn cơm nữa. Em tin anh. Đi lên. Đi. Đi nhanh lên. Con ơi, bán Dạ. xong mua cân thịt về ăn nhé con nhá. Vâng ạ. Cái loại đàn bà không biết đẻ, tao bán đi nuôi làm gì cái loại vô dụng. Tao tưởng mày thế nào, tưởng đẻ con trai con gái mà giờ mày cho mày ăn mày ở mày còn không biết điều một tí nào. Chả biết đi bán mày có đủ tiền chăm sóc mày mấy tháng không? Nhanh cái chân lên. Cái loại đàn bà vô dụng. Đấy mới đẻ con trai. Nhanh cái chân lên. Trời đang mưa này. Tự nhiên đau bụng thế nhỉ? Hay là mình ăn miếng lòng bị thiêu sao nó đau bụng như thế này. Mày đừng đi đây nhá. Thì tao đi vệ sinh một tí. Vâng ạ. Tao biết mày đi thì tao chặt cụt chân đấy. Vâng ạ. Đừng đi đấy. Vâng. Nhớ nó đi đấy. Nhớ đấy. Mà không biết anh ấy định đưa mình đi đâu. Mình cũng không biết chỗ này là chỗ nào nữa. Ây à, ăn cái gì mà đau bụng thế. Ây à, đi cái nhẹ ăn người luôn. Rồi, đi thôi. Đi nhanh trời tối. Ây à, nhìn nó bụng thế nhỉ. Tao đuổi hay sao ấy. Mày đứng đây chờ tao nhá. Cháu đi vệ sinh tí. Vâng, vâng ạ. Con bé phải làm cái gì thế này vậy? Quay làm gì đây? Dạ, cháu đói quá. Cháu thấy bà vứt rác còn một mẩu gì nên là cháu lấy cháu ăn ạ. Ăn gì bạn?
tiếp theo chúng ta đi đâu đồng chí? Chúng ta đi vào doanh trại K3 đấy. Vâng. Vậy là sắp tới ở đấy đồng chí ạ. Rồi, đồng chí cứ đi vào đấy, thì hôm nay tôi có việc quan trọng là tôi phải vào đấy giải quyết đấy. Vâng. Đồng chí Trọng dừng xe lại cho tôi. Tôi hình như có thấy một người phụ nữ nằm ở đường này. Theo tôi chắc chả có chuyện gì nghiêm trọng đâu. Theo tôi là mình có việc quan trọng hơn, chắc là mình phải đi trước thôi đồng chí ạ. Đồng chí cái người trên xe chờ tôi, rồi tôi khắc biết xử lý. Vâng vâng. Này cô gì ơi, cô gì ơi, cô gì ơi, cô gì ơi, đứng dậy đây nào. Cô gì ơi, cô bị làm sao đây? Sao cô nóng thế? Cô có bị làm sao không? Cô cần tôi giúp đỡ gì không? Cô bị làm sao nhiều không? Cô cần tôi giúp đỡ gì không? Mà chú là ai vậy ạ? Cô không phải sợ đâu, tôi quân nhân, tôi đang công tác. Qua đây thì thấy cô nằm đây, xuống xem là cô có bị làm sao nhiều không? Có cần giúp đỡ gì không? Dạ cháu cũng hôm qua đến giờ cháu chưa ăn gì nên là cháu đói. Cháu mệt quá, cháu nằm ở đây ngủ thiếp đi lúc nào cũng không biết ạ. Thế trên xe tôi có bánh mì với lại nước đấy. Thế chờ tôi một tí. Dạ tôi không cần đâu chú ạ. Cháu ngồi đây nghỉ một lát thôi rồi hết thôi ạ. Cô đang mang thai đúng không? Cô cứ ngồi đây chờ tôi một lát, không phải ngại đâu. Dạ tôi không cần đâu ạ. Đây bánh mì này cô ăn đi. Dạ. Ăn đi không phải ngại đâu. Không ăn là mang bầu này, không ăn là không tốt cho em bé đâu. Dạ cháu cảm ơn chú Ăn ạ. đi. Ăn từ từ thôi, không uống nước. Uống nước vào. Thế nhà cô ở đâu mà sao lại cô đang mang thai mà lại đi nằm ở bờ đường thế này? Dạ có lẽ bây giờ cháu không còn người thân nữa rồi chú ạ. Bây giờ chú đang trên đường đến nhà một người quen. Trên đường cháu đi, cháu đói quá nên là cháu mới nằm ở đây. Vậy à, thế cô có ăn đi, không là nhà quen ở cách đây sao không? Cách ở đây 10 cây cơ ạ. Thế vậy cô cứ ăn đi, tí nữa lên xe không là tôi đưa cô tới đấy. Dạ không cần đâu chú ạ. Cháu tự đi bộ đến đấy cũng được ạ. Cô không phải ngại đâu, cô cứ ăn đi, một tí nữa lên xe tôi đưa cô tới đấy, đằng nào tôi cũng đang tiện đường đi công tác, tuyến đường. Cô cứ ăn đi, không ăn là không được đâu, không có sức khỏe đâu. Dạ vâng ạ, cháu cảm ơn chú nhiều ạ. Cô ăn từ từ thôi, chẳng hẹn đấy. Dạ vâng ạ. Ăn hết trên xe vẫn còn, cô ăn từ từ thôi. Vâng ạ. Cô nói chưa, còn đói nữa không? Tôi lên xe tôi lấy cho cô ăn tiếp. Dạ cháu nói dạ không cần nữa đâu chú ạ.
Để cô uống nước đi, nước xong là lên xe tôi đưa cô đến đó. Ngáp tay. Vâng, cháu cảm ơn chú ạ. Rồi, thế lên xe đi. Đây, cô lên xe đi. À mà địa chỉ người quen nhà cô ở đâu? Để đưa tôi bảo đồng chí đưa cô đến đấy ạ. Dạ, cháu có địa chỉ ở đây nhưng mà cháu không biết chỗ nào ạ. Cháu chỉ có địa chỉ ghi ở giấy. Chú xem giúp cháu được không ạ? Cô đưa đây cho nào. À đây rồi. Cái này thì ở ngay khu ngoài này thôi. Dạ vâng ạ. Cháu cảm ơn chú ạ. Không có gì đâu. Cô cứ ngồi yên đấy. Một lát nữa là tới thôi. Dạ vâng ạ. Tới nơi rồi. Cô có cần tôi đưa cô vào đấy không? Dạ, không cần đâu chú ạ. Chú đưa cháu đến đây là cháu cảm ơn chú. Dạ. Cô đã khỏe hẳn chưa? Dạ, cháu khỏe rồi ạ. Cháu cảm ơn chú ạ. Để thấy cô đi cẩn thận nhá. Dạ vâng ạ. Cháu cảm ơn chú nhiều ạ. Bây giờ chú không biết bây giờ cháu như thế nào nữa. Cháu không biết cảm ơn chú như thế này thôi ạ. Thôi không có gì. Cô cứ đi vào nhà của mình đi. Dạ vâng ạ. Cháu cảm ơn chú nhiều ạ. Rồi. Tội nghiệp cô bé còn trẻ mà đã có hoàn cảnh khó khăn như thế này. Sao ở đây người ta không ăn quả cải của mình nhỉ?
vài cân hóa bài trần này. Có lúc ở tủ có mà lấy. Đây chị nóng quá. Mẹ à, đừng em rồi. Chị nhìn ở đằng kia. Hôm nay em đi thu hoạch rồi đi chợ bán à? Nhưng mà ở đây có ở gần nhà em đâu. Làm lai á, tôm như này à. Em không nhìn cái củ lai của chị. Em đã bán được nhiều chưa? Dạ, có một chó đâu hay là đâu không? Nó hết rồi. Chưa giữ được đâu. Quả đang nói là quả đang bảo cháu cái bài nào thì cũng chạy qua cái sợ quả đây tẩy bố. Anh em bảo em còn đi chợ xa thì làm anh phải đi xa thì phải đi gần chỗ đây sẽ ổn định này. Còn anh Hay là em lại có chuyện gì rồi? không có chuyện gì đâu chị ạ. Mà thôi, cái này chị nghĩ là người ở dưới Nắng mưa rồi không ăn phải như thế này đâu. À, ở đằng này có quán nước, hai chị em mình ra đấy ngồi uống nước đã. Thôi, cứ cất cái này đi, xong rồi có như thế nào chị em mình nói chuyện xong. Đi. Hôm nay chị cũng đi mua ít đồ về để nấu cơm. Thầy bảo mang về lúc nó để đưa cho bà mấy đồng. Tôi nặng lắm. Cho bà mấy đồng khổ thân. Mang thùng giấy ra là chị ạ. Khổ quá này. Không không tôi mai để tôi. Giờ ai cho ai. Nhà cháu cần luộc chín tới. Chị ơi. Vâng, nhiều rồi. Em ngồi nhiều để ăn trứng. Chợ chỗ nào cũng nước. Em ngồi đây đi. Về mà cháu không làm cho ăn kìa. Để ăn chè gì? Thế để chị gọi cho nhé. Chị ơi, chị ơi, chị cho em Chè ngô này. vâng, cho em chè ngô với lại cái chân trâu. Nước uống đây hả cháu? Em đi hái quả này ở đâu đấy? Dạ, hái ở suối chị ạ. Ở dưới xuôi người ta chắc cũng không quen ăn quả này đâu. Mà sao em lại đi chợ xa thế? Thực ra hôm nay gặp em ở đây chị cũng hơi bất ngờ đấy. Mời hai em nhé. Vâng, em cảm ơn chị ạ. Thì chị thấy từ nhà em đến chợ này cũng phải gần 1 cây. Mẹ này, hay là trên nhà có chuyện gì đúng không? Chồng em và mẹ chồng em, thực ra con gặp chồng em và mẹ chồng em, chị cũng biết có lẽ mọi người chắc cũng hay khó dễ với em. Nếu như có chuyện gì em phải nói với chị nhé. Em đi về cô ơi. Em này em ơi. Em này. Chị đây mà thôi, em ăn đi đã. Hôm nay gặp em ở đây chị cũng khá bất ngờ và cũng vui, vì lâu rồi cũng không được gặp em. Nhiều khi chị cũng nghĩ là không biết dạo này em thế nào, mà em vẫn khỏe chứ. Thế thôi, mẹ ăn đi, ăn chè đã. Ăn đi. Em ơi em nào. Đây. Em cứ ăn đi, ăn tự nhiên đi.
hay là chị gọi cho em thêm cái bánh mì nhá. Ăn thêm cái bánh nhé. Chị ơi, chị cho em cái bánh mì với hả? Vâng. Ăn thêm cái bánh mì này nữa. Sáng nay chị cũng chưa ăn gì luôn ấy, cũng thấy đói rồi. Ăn đi. Ăn thêm cốc nữa không chị gọi? Đi ăn thêm cốc nữa đi. Chạy cái này. Tao lấy một cái biết. Bà bái. Em ăn bánh mì đi. À đi bán. Thế lát nữa cho chị một ít quả cà này về để chị nấu nhá. Dạ vâng ạ. Về ăn đi chị con chè đây này. Hay là chị gọi thêm cho các nước nữa nhé. Thế đâu, cứ ăn đi. Ai lấy ạ? Cho thịt nhá, có cả nhá. Ăn rồi. Hôm nay cũng có đâu. Nó quen qua đi à? Chị ơi, chị có nước trắng không nhỉ? Chị cho em xin một cốc về à? À đây, cho em vào đây cũng được ạ. Uống thêm một nước trắng. Lúc nào mẹ nào là cái trắng lúc nào phải làm sao rồi đấy. Nó phải lấy ba trong cái trắng. Thế lát nữa em lại về trên nhà luôn hả? Chị cũng muốn coi em gái của chị là có như nào em không nói với chị, có phải là có chuyện gì xảy ra không? Dạ không có chuyện gì đâu chị ạ. Hay là lát nữa Lệ về lông trại của chị nhé. Anh chị cũng đang làm lông trại mới. Dạ thôi ạ. Thế bây giờ em đang ở đâu?
Nhưng mà nó mang đi vậy nó nằm Em ăn chè. Mà thôi, nếu như em không tiện nói ra ở đây thì có gì nói sau với chị cũng được. Bây giờ về lông trại của chị đã, sau rồi tính sau. Chứ nhìn em như thế này, thực ra chị cũng đoán được. Tại vì trước kia chị cũng đã từng như vậy mà. Chứ chẳng đời nào mà em lại đi thu hoạch mấy quả cà rồi mang ra chợ, đi bộ hẳn 10 cây để mang đi bán. bây giờ em không biết làm sao nữa chị ạ. Thôi nào, không khóc nữa. Còn có chị Tử Tiên ở đây mà. Chị Tử Tiên luôn coi em như em gái. Thế bây giờ về lông trại với chị nhé. Không sao đâu. Anh Giác cũng thương em như em gái mà. Chị tin là anh cũng sẽ cho em ở đấy mà. Em đừng khóc mà ảnh hưởng đến em bé. Rồi về lông trại có chuyện gì mẹ kể cho chị nghe. Thôi, chị em mình đi về lông trại đã. Trước kia nhiều cái. Bây giờ con khóc nữa thì về lông trại với anh chị. Của em bao nhiêu tiền đấy ạ? Chị cho em xin một cốc được không? Nhiều năm muốn nuôi đây thuốc em đang ngồi tay Mẹ sách của chị nhá. Xong rồi chị em mình về lông trại. Anh đang ở lông trại. Chị ơi, tí chị dạo đồ cho em để chị nhắc. Cảm ơn ạ. Còn cái chân gà cũng cái gà có không phải phải nó sòn ngon lắm nè. Nước và xả. Đây, nó anh vừa phát xong mà nó đã rậm như này rồi. Tại vì ở đây không có người đi lại thì ở đây ấy. Đây, Lệ sẽ ở ngôi nhà này nhá. Tuy rằng nó vẫn rậm rạp như là tôi dọn qua. Em cứ ở đây. Dạ vâng, em cảm ơn anh chị ạ. Lệ này, đây cũng là nơi mà chị bắt đầu có cuộc sống như bây giờ, cũng chính từ nơi này đi lên. Và ở nơi đây anh Chắc cũng giúp đỡ chị rất nhiều. Tuy là ở đây nó không được tốt như ở trên nông trại ở trên, nhưng chị cũng lo là em sẽ ngại rồi ngại suy nghĩ nhiều. Trước mắt thì anh chị cũng đã bàn với nhau sắp xếp cho em ở dưới này, thì thôi em cố gắng nhé, rồi có gì chị sẽ chạy đi chạy lại. Đúng rồi, chị Thế Tên nói như vậy thì em cứ nghe lời chị đi. Tạm thời thì em cứ ở đây này, rồi sau này chúng ta sẽ tính sau. Dạ vâng ạ. Anh đi vào. Vậy này, ở đây trước kia có một căn bếp nữa, nhưng nó bị hỏng mất, nên bây giờ chắc là em cứ ở tạm ngôi nhà này,
rồi bên trên nông trại trên ăn cơm với chị. Để cho có chỗ ngủ riêng tư em đỡ phải ngại thôi. Còn chị Út thực sự là chị muốn giúp đỡ em được nhiều hơn cơ. Dạ thôi, ở dưới này đối với em là quá đủ rồi chị ạ. Em cũng không biết nói như nào, em chỉ biết cảm ơn anh chị rất nhiều ạ. Có gì đâu mà cứ cảm ơn hoài chứ. Chị em mình đều là phụ nữ rồi, cũng có những cái hoàn cảnh như nhau. Chị cũng hy vọng sau này em sẽ có một cuộc sống như chị bây giờ. Dạ. Chắc là anh chắc đi vào xem nhà rồi. Thì hôm nay chị lại có hẹn mất là đi thu hoạch nên chị không thể ở lại hộ em được. Thì có gì em cứ dọn dẹp ở trong nhà rồi để sắp xếp có chỗ nghỉ đã. Khi nào chị đi chợ về chị sẽ mua cho một ít đồ. Dạ thôi vậy chị có việc thì chị cứ làm đi ạ. Còn em sẽ ở đây dọn dẹp ạ. Hôm trước anh cũng dọn ở đây nhưng mà cây cối nó mọc nhánh quá. Thế bây giờ đi vào xem trong nhà nhé. Dạ vâng ạ. Anh ơi. Anh đây. Ở đây anh thử điện rồi vẫn còn điện Thủy Tiên ạ. Chắc sẽ dọn dẹp qua một chút là ở được. Thì Lệ ở đây Lệ cứ dọn dẹp qua một chút nhé. Dạ vâng ạ. Em cũng dặn Lệ rồi. Mà anh có việc vậy thì anh cứ đi trước đi. Thế được rồi. Lệ ở đây nhá. Dạ vâng ạ. Em sẽ đây với Lệ xong rồi em định đi làm gì vậy? Thì em cũng có hẹn đi thu hoạch thì lát nữa em chỉ đi thu hoạch một tí thôi. Thế được anh về trước anh đi làm đây. Vâng ạ. Thôi được. Thế để em dặn dò Lệ một chút nữa. Lệ ở đây nhá. Dạ vâng ạ. Hay là để chị gọi điện cho nhà vườn xong là hẹn họ xem chiều thu hoạch có được không? Thì chị sẽ ở đây hộ em buổi sáng này cũng được. Dạ thôi không cần đâu chị ạ. Chị bận việc thì chị cứ đi làm đi ạ. Ở đây một mình em dọn cũng được ạ. Thế thì hôm nay em cứ dọn dẹp tạm ở trong nhà xong rồi để tối về chị mua thêm cái chăn, cái chiếu rồi có chỗ ngủ nhé. Đây này, ở trong này. Đây vẫn còn một chiếc giường lần trước chị ngủ đã. Mà em thấy ở trong này cũng đầy đủ rồi chị ạ. Chắc là không cần mua thêm gì đâu. Thôi chị biết rồi. Thế Lệ cứ ở đây nhé. Dạ vâng ạ. Chị về xong rồi có gì chị sẽ xuống. Tối nay sẽ ăn cơm ở trên nông trại nhé. Không phải suy nghĩ nhiều đâu. Vâng ạ. Vậy chị Thủy Tiên đi làm cẩn thận ạ. Được rồi. Mà em chỉ dọn dẹp ở trong nhà thôi nhá. Tại vì cũng đang có em bé như thế, không nên làm việc nặng. Để chị đi thu hoạch xong đi chợ về chị sẽ hộ em ở đây. Dạ vâng ạ. Vậy chị Thủy Tiên đi làm cẩn thận ạ. Thế chị đi nhé. Vâng ạ. Chị đi đây. Anh chắc với chị Thủy Tiên tốt với mình quá. Cũng không biết bao giờ mình mới trả ơn được anh chị nữa. Mà bây giờ mình biết mình còn ở đây thì mình vẫn làm phiền anh chị. Nhưng mà bây giờ mình không còn cách nào khác. Nếu bây giờ mình rời đi thì anh chắc với chị Thủy Tiên chắc chắn sẽ đi tìm mình và lo lắng cho mình rất nhiều. Thôi thì trước mắt mình cứ ở tạm đây vài hôm rồi có gì mình tính sau. Mà bây giờ anh chắc và chị Tử Tiên cũng đang gặp khó khăn nữa. Mình cũng không muốn anh chị phải bận tâm và dành nhiều thời gian cho mình. Bao nhiêu câu hại rồi đến ngày nay, không biết là nó có theo hai vợ chồng chưa không? Ai như anh Thanh ấy nhở? Không theo đâu. Sao anh ấy lại biết được địa chỉ nhà của anh Thanh với chị Thủy Tiên nhở? Con Lệ không biết nó có theo hai vợ chồng ấy không? Chắc mai mình quay lại.
Sau đây có cái lán vậy. Căn nhà hoang có cái đéo gì đâu. Cái này đi thì mất công. Sao mà anh Thanh lại biết địa chỉ nhà của anh Giáp và chị Thủy Tiên nhỉ? Còn nói ngày mai quay lại nữa. Nếu như vậy thì sẽ làm phiền anh Giáp với chị Thủy Tiên lắm. Chắc là mẹ Văn đã biết mình bỏ chúng rồi bảo ông Thanh đi tìm mình. Rồi lại bắt mình bán cho nhà trên huyện để làm nô lệ. Bây giờ anh Thanh cũng tìm đến đây rồi. Mình chắc chắn là anh Thanh chuẩn bị cho mình sẽ gây rắc rối cho anh Giáp và chị Thủy Tiên. Lệ đang làm gì đấy? Chị Thủy Tiên. Đây. Hôm nay đi chợ về sớm xong hộ em dọn dẹp. Mà em dọn hết cả ở ngoài này rồi à? Vâng ạ. Chị thấy ở trong nhà cũng gọn gàng hết rồi. Chị Thủy Tiên ngồi đây nghỉ ngơi ạ. À hay thôi về trên nhà uống nước đã. Chị đi thu hoạch bí xong là ra ngoài kia người ta cũng mua đỡ lên, còn mấy quả chị mang về. Dạ vâng ạ. Thế có mệt không? Em không. Chị bảo là về sớm để hộ em mà. Thì thầy cũng hòm hòm rồi đấy. Thì chắc là ngày mai sẽ dọn đồ xuống đây ở. Dạ vâng ạ. Thế thôi, đi lên trên nhà uống nước đi. Anh Giáp chắc là chưa về đâu. Vâng ạ. Đi đường này cho dễ. Ngồi uống nước đi. Đã để chị Giáp ra. Dạ vâng. Sao mà từ nãy giờ chị cứ thấy em thẫn thờ đấy? Em nghĩ gì à? Dạ không sao chị ạ. Hôm nay chị đi thu hoạch vườn bí này thơm thật đấy. Vâng ạ. Chị Thủy Tiên đi hoài có xa không ạ? Chị thu hoạch ngay ở bờ đường thôi. Thì sáng nay lúc ở dưới lán về nên là anh Jack cũng đưa chị vào đến đấy rồi. Vâng ạ. Em uống nước. Vâng. Chị Tiên. Chắc là lát nữa chị em mình nấu cơm xong chờ anh Jack về ăn vậy. Mà chị Thủy Tiên này, em có chuyện muốn nói với chị. Sao vậy? Có chuyện gì à? Dạ, chắc là em xin phép anh chị. Mà ở đây hôm nay em được gặp người quen đấy chị. Em cũng muốn ra đấy ở một thời gian, mà không phải như thế nào đâu chị ạ. Người quen của em cũng muốn mẹ con em ra đấy để tiện chăm sóc hai mẹ con em thôi chị ạ. Vậy à? Thế hôm nay em gặp người quen ở đây à? Dạ vâng ạ. Lúc nãy em thấy họ đi ngang qua. Thế cũng tốt. Nếu mà đúng như vậy thì chị thấy mừng cho em quá. Còn nếu không thì em cứ ở lại đây với anh chị. Dạ vâng. Đấy là người thân của em chị ạ. Chị không phải lo lắng cho em đâu ạ.
Thế nếu mà họ đi qua đây thì chắc cũng ở gần đây thôi đúng không? Dạ vâng ạ. Thì cũng được. Hay là cứ chờ anh Giác về rồi anh Giác đưa em đi. Dạ thôi, không cần đâu chị ạ. Tí nữa em đi bộ cũng được. Mà tí nữa em còn đi một số công chuyện nữa ạ. Vậy à? Vâng ạ. Mà sau này nếu mà có cơ hội em sẽ quay lại đây thăm anh chị ạ. Nếu mà ở gần đây thì có như thế nào em cứ tìm chị nhá. Dạ vâng ạ. Em cũng cảm ơn anh chị nhiều lắm. Em cũng chỉ mong sao anh chị sẽ mãi luôn hạnh phúc như bây giờ ạ. Chị cảm ơn Lệ nhé. Chị cũng vậy. Hy vọng sau này em bé sinh ra sẽ là một cô gái ngoan ngoãn, xinh xắn và sẽ thấu hiểu được hoàn cảnh của mẹ mình. Với lại chị cũng hy vọng là gia đình chồng em sẽ có một cái nhìn khác để chị em phụ nữ mình cũng đỡ khổ. À mà Lệ này, hôm nay chị cũng tính là chiều nay sẽ đi mua cho em một ít đồ ấy. Và từ hôm về tới giờ cũng chưa mua được gì cho em. Hay là cứ ở lại rồi chị đi mua cho em 1-2 bộ quần áo đã. Dạ thôi không cần đâu chị ạ. Mấy hôm nữa em sẽ mua sau chị ạ. Người thân em quan tâm em nhiều lắm chị ạ. Thế thôi nếu như Lệ đã nói vậy rồi thì với lại em cũng không thể ở lại đây với anh chị. Hay là được rồi, chờ chị một lát nhé. Vâng ạ. Lệ này. Dạ. Đây là cái gùi mà lần trước anh Giác mua cho chị, nhưng chị lại dùng trước kia mất rồi. Thì thôi bây giờ chị tặng em là món quà kỷ niệm nhé. Chị cũng biết là trước kia chị có nói chuyện với em về việc đi du học. Chị cũng hy vọng sau này cuộc sống của em sẽ tốt đẹp hơn, rồi em cũng sẽ có một công việc ổn định. Thì hôm nay em chuẩn bị sang nhà người quen thì chị tặng em là món quà kỷ niệm. Sau này nhìn thấy chiếc gùi em có thể nhớ đến những lời chị Tử Tiên nói, rồi cũng cố gắng để bản thân mình sau này em và con sẽ tốt hơn. Dạ vâng ạ. Em cảm ơn chị Tử Tiên nhiều ạ. Đừng nói câu cảm ơn nhiều làm gì. Chị cũng chỉ hy vọng sau này khi gặp lại chị sẽ được nhìn thấy em luôn vui vẻ, hạnh phúc và cười thật nhiều. Dạ vâng. Bây giờ em cũng không biết nói câu gì ngoài câu cảm ơn chị ạ. Chiếc gùi này em sẽ giữ gìn nó thật cẩn thận. Sau này nhìn thấy nó em sẽ nhớ đến những lời chị Tử Tiên dặn em. Thôi, không nói nữa. Thế nếu như bây giờ em đi thì để chị tiễn em một đoạn nhé. Dạ thôi không cần đâu chị ạ. Em đi bộ ra ngay ngoài này rồi người thân em đón ạ. Tiếc là anh Giác chưa về. Thế để lát nữa chị sẽ nói chuyện với anh Giác. Vâng, vậy chị chuyển lời đến anh Giác giúp em ạ. Thôi để lát nữa chị sẽ nói với anh. Thế bây giờ để chị tiễn em một đoạn nhé. Dạ thôi không cần đâu chị ạ. Em đi bộ ra ngay ngoài này rồi người thân em đón rồi ạ. Mà chị ơi. Sao vậy Lệ? Chị cho con mượn con dao này được không ạ? Em cứ cầm đi. Chị cũng có nhiều dao mà. Thì thôi em cứ cầm đi. Nhất định hôm nào có thời gian thì về qua lân trại chị nhé. Dạ vâng ạ. Vậy thì em cảm ơn chị nhiều ạ. Bây giờ cũng muộn rồi. Thế để chị lấy một quả bí đao, sau là mang sang đấy cho mọi người ăn. Dạ thôi không cần đâu chị ạ. Đây để chị lấy. Bí đao hôm nay chị đi thu hoạch mà. Chị cũng chẳng có gì thì mang sang, xong rồi bảo với người nhà em cho chị gửi lời hỏi thăm nhé. Dạ vâng ạ. Vậy thì em xin chị ạ. Bây giờ cũng muộn rồi, chắc em cũng đi luôn nha chị ạ. Thế nhất định hôm nào sẽ quay lại chơi với chị nhé. Dạ vâng ạ. Vậy Em cứ giữ gìn sức khỏe nhé, phải ăn uống thật tốt để cho em bé nó cũng khỏe mạnh nhé, không có bệnh nhiều nữa. vâng ạ. Hôm nào chị em mình gặp nhau thì em mình sẽ nói chuyện.
Dạ vâng ạ. Thực ra mình chẳng có người thân nào cả. Nhưng mà mình không nói như vậy thì chị Tử Tiên sẽ lo lắng cho mình. Mình cũng không muốn nói dối chị Tử Tiên. Nếu mình không rời đi thì anh Thanh và mẹ chồng mình sẽ đến gây rắc rối cho anh Giáp và chị Tử Tiên. Mình cũng không muốn những người đã từng giúp đỡ mình phải chịu nhiều phiền phức. Nhưng mà bây giờ mình không biết xoay sở như thế nào nữa. Mà may quá, chị Tử Tiên cho mình chiếc gùi này, lại còn cho mình mượn thêm con dao nữa. Chắc là bây giờ mình sẽ cố gắng kiếm tiền rồi đi thu hoạch như chị Tử Tiên để lo cho cuộc sống sau này. Sao mà tự nhiên mình đau bụng đấy à? Tôi Cô bị làm sao vậy? Cô cần tôi gọi xe cứu thương không? Dạ thôi, không cần đâu anh ạ. Tôi chỉ bị đau bụng thôi. Mà cô đang mang thai đúng không? Vâng. Cô cứ ngồi đây đợi tôi một lát để tôi gọi xe cứu thương. Thôi anh đừng gọi. Tôi ngồi nghỉ một lát rồi cũng đỡ thôi anh ạ. Mà cô đang mang thai to như này, cô đi đâu giữa trời trưa nắng như thế này? Tôi vừa đi chợ về thôi. Tôi không sao đâu. Chắc là tôi nghỉ một lát rồi cũng đỡ thôi. Vậy rồi, cô cứ ngồi đây nhá. Ở ngoài xe tôi có nước, tôi sẽ lấy cho cô uống. Đây, cô uống đi. Tôi cảm ơn anh. À, mà nhà cô ở đâu vậy? Có gần đây không? Nhà tôi cũng ở gần đây thôi. Vậy à? Vậy như này đi, bây giờ để tôi đưa cô về nhá. Dạ, thôi không cần đâu anh ạ. Nhà tôi cũng ở gần đây, đi bộ một lát rồi cũng về thôi. Vậy à? Vậy thì như bây giờ như này đi, cô lên xe để tôi đưa cô về. Dạ, thôi không cần đâu anh ạ. Thôi được rồi, cô không phải ngại đâu. Bây giờ trời cũng nắng như này thì cô đi bộ bao giờ mới về đến nhà? Vậy nhá, bây giờ cô cứ lên xe đi, tôi sẽ đưa cô về. Nào. Đây, cô ngồi lên xe đi. Dạ thôi, anh tôi vui đây được tôi.
cẩn thận nhé. Cô ngồi nghỉ đi. Tôi dậy tôi. Mà sao cô lại ở đây? Tôi thấy chỗ này không được an toàn cho lắm. Nếu mà trời có mưa thì cũng gần suối nữa, nguy hiểm nước lũ lên. Dạ, tôi chỗ này tôi chỉ ở tạm thôi anh ạ. Vậy à? Vâng ạ. Cô đang gặp chuyện gì à? Có cần tôi giúp đỡ không? Dạ, tôi không cần đâu anh ạ. Tôi không sao đâu. Mà trời cũng muộn rồi đấy. Nếu mà anh có bận việc gì thì anh cứ về làm đi. Không cần phải lo cho tôi đâu. Nếu mà anh có bận việc gì thì anh cứ về trước đi. Vậy thì cô ở đây cẩn thận nhá. Và giữ gìn sức khỏe. Vâng, tôi cảm ơn anh. Tôi về đây. Tôi cảm ơn anh ạ. Không có gì đâu. Nào sắp tới nơi rồi. Tôi nhắc lại cho hai anh chị biết này. Đến đây thì cho dù như thế nào thì anh chị không được đến đây quấy rối và làm hại cô Tử Lệ. Không, chúng tôi sẽ xử lý theo pháp luật đấy. Vâng, cán bộ cứ yên tâm. Tôi đến đây cũng chỉ đón con dâu tôi về để chăm sóc chứ tôi có làm hại gì đến Tử Lệ đâu. Rồi. Nhà có chả ở, đi ở rừng ở búi này để làm cái gì không biết được. Ôi con dâu của mẹ. Con đi đâu mà bao nhiêu ngày hôm nay mà mẹ đi tìm con không thấy đâu hả con? Nhà cao cửa rộng con đi ra đây con ở rừng ở núi để làm cái gì? Con có biết là bao nhiêu ngày hôm nay mẹ với chồng con đi tìm con bao nhiêu ngày rồi không? Lo lắng cho con không? Chào cô Tử Lệ nhé. Chúng tôi là cán bộ. Chúng tôi đã tiếp nhận vụ việc của cô ấy. Hôm nay tôi đã đến gia đình cô và đưa mẹ chồng cô và anh Thanh đến đây để xác minh và làm rõ vụ việc. Trước tiên là tôi ra phương án là giải hòa cho gia đình. Cô cũng không thể ở đây mãi được. Đấy, cán bộ đã nói thế rồi thì bây giờ con đi về nhà mẹ ở đi. Con ở đây là làm gì con? Dạ, thưa cán bộ, có chuyện như thế nào thì hôm qua tôi cũng trình bày với cán bộ rồi đấy ạ. Bây giờ tôi không thể quay lại đấy nữa. Dù tôi có ở đây thì cũng an toàn hơn ngôi nhà đấy. Tôi hiểu. Đã có chúng tôi ở đây rồi, bảo vệ cô rồi. Sẽ không có chuyện buôn bán người nữa đâu. Anh Thanh đã ký vào biên bản rồi. Cô cứ yên tâm. Em ơi, về với anh đi. Mẹ con anh đối xử em tốt thế sao em lại đi báo công an? Em về với mẹ con anh đi. Để mẹ con anh chăm sóc. Vì em sắp đến ngày sinh rồi mà em ở chỗ hoang vu hoang tàn này làm sao anh chịu được? Anh buông tay tôi ra đi. Tôi không thể quay lại đấy được nữa đâu. Chính tay tôi đã nghe thấy anh và mẹ đã bàn bạc với nhau bảo bán con tôi đi, rồi bán tôi đi làm nô lệ nữa. Tôi không quay lại đấy đâu. Mà chính tay anh đã dắt tôi đi bán mà. May mắn tôi trốn thoát được. Tôi đã trình báo lên công quan làm việc rồi. Anh và mẹ cứ về trước đi, tôi không về đâu. Cô Tử Lệ này, cô cứ bình tĩnh. Và có chúng tôi ở đây sẽ không có chuyện gì xảy ra đâu. Đúng rồi đấy. Có ai làm gì con đâu mà con cứ hét toáng lên. Con về đi. Đừng có mà bôi dâu chắc cháu vào cái gia đình nhà này. Dạ, thôi, thưa cán bộ, tôi cũng làm dâu nhà này bao nhiêu năm nay. Có khó khăn, chịu cực như thế nào tôi cũng không than khổ. Nhưng mà bây giờ tôi sắp làm mẹ rồi. Tôi phải bảo vệ con của tôi. Chính bọn họ muốn có cháu trai. Khi biết tôi mang tin tôi mang thai con gái, họ đã muốn bán hai mẹ con tôi đi để cưới vợ mới cho anh ta. Bây giờ tôi mới phải ở đây tạm bợ như thế này. Mong cán bộ giải quyết để mẹ con tôi được an toàn.
Thôi được rồi, hôm nay chúng tôi đưa chị và anh Thành đến đây để chủ yếu là giải quyết vụ việc của gia đình. Nhưng mà với cái tình hình phức tạp như thế này thì mời chị và anh Thanh lên trụ sở để làm rõ một số hành vi nữa. Đấy, cán bộ thấy đấy, mẹ con tôi đến đây cũng chỉ muốn đón con dâu tôi về, chứ có làm cái gì đâu, có ấy gì đâu. Mày có định về không? Anh Thanh này, trước mặt chúng tôi mà anh làm như vậy à? Tôi mời anh và chị lên trụ sở làm việc. Tại vợ tôi chứ tôi chiều nó quá, nó sướng nó bỏ nhà đi chứ còn chắc là nó đi nó có ngoài nó có thằng nào chứ còn trước khi nó mang bầu tôi đã nghi ngờ đứa con này là không phải con của tôi rồi. Dạ không phải như thế đâu cán bộ ạ. Thôi được rồi, vụ việc này chúng tôi sẽ điều tra rõ ràng. Cô cứ yên tâm. Anh Thanh này, trước khi chúng tôi đưa hai mẹ con anh đến đây thì chúng tôi đã điều tra rõ ràng hết rồi. Thì bây giờ tôi xin phép mời anh và mẹ anh nữa lên trụ sở để chúng tôi làm việc. Còn việc cô Tử Lệ này có về nhà hay không, đấy là việc của cô, không có ai có thể bắt ép được. Cho nên là mong anh tuân thủ theo quy định của chúng tôi. Được rồi, ta biết mày đây rồi, kiểu gì mày cũng về, mày còn chỗ nào mày đi được nữa đâu. Thôi bây giờ mời hai người lên trụ sở làm việc. Tao đã bảo mày không được nóng tính, hỏng hết việc của tao rồi. Chúng tôi hôm nay đưa gia đình cô đến đây là để xem phản ứng gia đình cô như nào, thực hư như nào, nhưng đúng là chúng tôi đã biết hết tất cả rồi. Nhưng mà nói thật thì cô ở đây một mình chúng tôi cũng không thấy yên tâm. Chúng tôi sẽ về bàn bạc lại với nhau. Mà cho tôi hỏi cô Tử Lệ này, ở đây cô không có người thân à? Dạ, ở đây tôi không có người thân. Mà tôi có quen anh Sắc và chị Tử Tiên. Nhưng tôi sợ nhà chồng tôi làm phiền hai anh chị ấy, nên tôi đã rời đi. Tôi cũng không muốn mọi người biết tôi đang phải sống như thế này. Được rồi, tôi sẽ rời đi tìm một nơi an toàn hơn. Nhưng chắc chắn tôi sẽ không quay lại căn nhà nó nữa đâu, thưa cán bộ. Thôi được rồi, trường hợp của cô chúng tôi sẽ báo cáo lên cấp trên xem là có hỗ trợ được gì cho cô không. Mà cô bây giờ cũng sắp đến ngày sinh rồi, cô không nghĩ được cho cô thì cũng phải nghĩ cho con cô chứ. Dạ vâng, tôi cảm ơn cán bộ ạ, tôi biết rồi ạ. Nếu cô ở đây có gì khó khăn thì cô cứ lên trụ sở tìm chúng tôi. Dạ vâng ạ. Cô đừng cố gắng chịu đựng một mình nhé. Vâng ạ. Thôi chắc là tôi phải về đây. Vậy tôi chào cán bộ ạ. Bây giờ mình cũng chẳng biết phải làm như thế nào nữa. Kia chả là Tử Lệ à? Tử Lệ à? Em đi đâu mà mấy ngày nay anh đến nhà em anh tìm mãi mà em không thấy. Em đi đâu rồi vậy? Sao anh lại đến đây? Thật sự em không phải sợ đâu, anh đến đây thật sự là anh nói chuyện với em thôi. Tôi không có gì để nói với anh cả. Em cứ bình tĩnh lại. Anh bỏ tôi ra đi. Tử Lệ à, anh đây anh có lời nói là xin lỗi với em. Thời gian qua anh nói cư xử của em nó cũng không phải. Tôi không tin anh nữa đâu. Thôi em quay về với anh đi. Không. Thật sự là anh nhớ em lắm. Anh không nên bán em đi. Tôi không tin anh nữa đâu. Em quay về với mẹ con anh đi. Mà hôm qua anh đến lán của tôi phải không? Anh có đến đâu. Tôi không tin anh nữa. Mà thôi tôi không đôi co với anh nữa đâu. Tôi dù sao gì tôi cũng không quay lại căn nhà nó nữa đâu. Mà anh để cho hai mẹ con tôi bình yên đi, để tôi kiếm tiền nuôi con của tôi. Coi như là chút tình cảm cuối cùng anh dành cho hai mẹ con của tôi đi. Tử Lệ à, anh xin lỗi. Em hãy về với mẹ con anh đi. Về với con anh chăm sóc em, giờ em đang mang bầu. Không, tôi không về đâu. Bây giờ tôi biết anh đang nghĩ gì mà. Thật mẹ con anh nhớ em lắm. Anh bỏ tay tôi ra đi. Tôi không về với anh đâu. Đi, với lại về với anh, nhanh lên. tôi rời khỏi cái lán đấy rồi. Bây giờ anh đừng đến tìm tôi nữa. Thôi em đừng có bướng bỉnh nữa, về với anh đi. Em đừng bướng bỉnh nữa. Tôi không về. Về anh.
gì vậy? Anh làm gì vậy? Bỏ con đấy ra. Anh Thanh, lần trước chúng tôi đã yêu cầu anh trong khoảng thời gian này không được đến làm phiền cô Tử Lệ nữa mà. Mà sao bây giờ anh vẫn tới đây làm phiền cô ta? Tôi muốn đến đón hai mẹ con cô ấy về để tôi chăm sóc thôi. Tôi có cố tình gì đâu. Nhưng mà tôi thấy hành vi của anh là đang cưỡng ép cô đấy về đấy. Thế là tôi cũng chỉ đi đến hai mẹ con cô ấy thôi, tôi đón về. Nếu mà anh muốn đón cô đấy về anh đã không có hành động như vậy rồi. Nhưng tôi muốn đón hai mẹ con cô về tôi chăm sóc. Nhìn hai mẹ con cứ lang thang ở ngoài đường này là tôi cũng không muốn một tí nào. Tôi thấy cái hành vi của anh là không phải muốn đón cô đấy về đâu. Anh đang làm như thế là phạm pháp đấy. Anh có tin tôi đưa anh về đồn luôn không? Được rồi. Hôm nay mà mày không về thì mai tao lại đến. Kiểu gì tao bắt được mày về. Mẹ kiếp, mất cá công cả một ngày chả chuốt đẹp trai nấy mà bảo đi ra đón nó không về. Cô Tử Lệ này, cô có bị làm sao không? Tôi không sao. Mà sao cô đi đâu về mà qua đường vắng như này? Tôi vừa đi thu hoạch về. Mà cảm ơn cán bộ nhé. Không có cán bộ tôi không biết phải làm như thế nào nữa. Thì bây giờ cô vẫn ở cái làng cũ đấy à? Cô có cần tôi đưa về không? Dạ tôi không cần đâu cán bộ. Tôi không còn ở đấy nữa rồi. Thế bây giờ cô đang ở đâu? Tôi cũng không biết nữa. Nhưng mà nếu mà tôi vẫn còn ở đấy thì chồng và mẹ chồng tôi sẽ đến làm phiền và bắt tôi về để bán. Trường hợp của cô thì chúng tôi đang xin cấp trên hướng giải quyết. Mà hôm trước tôi thấy cô bảo là cô có người quen ở gần đây, thì trong cái khoảng thời gian mà chúng tôi điều tra làm rõ vụ việc thì cô thử xin đến nhờ xem sao. Dạ vâng, tôi cảm ơn cán bộ ạ. Thì tôi thử đến đấy xem như thế nào ạ. Mà cô đứng ở đây chờ tôi một lát nhé. Dạ vâng. Cô Tử Lệ này, hôm nay tôi cũng vừa trên cơ quan về. Tôi có một chút tiền. Đây là số tiền cá nhân của tôi. Dạ thôi, cán bộ cứ cầm lấy đi ạ. Cô cứ cầm đi. Từ hôm mà tôi gặp cô thì tôi thấy cô cứ mặc mãi một bộ đồ này sao ấy. Dạ thôi, tôi không cần đâu ạ. Hôm nay tôi cũng có đi thu hoạch được một ít rồi. Tôi cũng có tiền mà, cán bộ cứ cất lấy đi. Cô cứ cầm đi. Với lại bây giờ cô mang thai như này nữa, cô phải ăn uống đầy đủ vào để em bé cho khỏe mạnh chứ. Dạ thôi ạ. Cán bộ cứ cất đi ạ. Tôi có tiền rồi ạ. Thế thôi được. Thì, bây giờ tôi cũng còn một chút việc bận nữa. Thì cô xin xem ở nhà người thân ở gần đây có được không? Dạ vâng ạ. Tôi cảm ơn cán bộ. Tôi chào cán bộ ạ. Vậy cô đi về cẩn thận nhé. Tôi cảm ơn cán bộ ạ. Vâng. May quá, có cán bộ đi qua. Không thì bây giờ mình bị anh Thanh bắt về nhà rồi. Mà bây giờ mình phải đi tìm chỗ ở trước đã. Mình không muốn quay lại chỗ anh Jack và chị Tổ Tiên. Bởi vì bây giờ mình mà đến đấy thì chồng và mẹ chồng của mình sẽ đến đấy quấy rối hai anh chị ấy. Mình không muốn làm phiền những người đã từng giúp đỡ mình. Thôi, bây giờ mình đi tìm tạm chỗ nào để ở qua hôm nay đã. Thì trời lại muộn mất. Ở dưới này có cái cống này mà trời cũng sắp tối rồi. Chắc là đêm nay mình ở đây thôi.
mà cũng tránh được mưa. Đêm nay hai mẹ con mình có chỗ ở rồi. Hai mẹ con mình cùng nhau cố gắng nhé. Mẹ sẽ bảo vệ con. Mà như ở chỗ này có người ta bán rồi. Mình thấy có đồ ở đây này. Alo cậu Hùng à? Đúng rồi. Hôm nay tôi có qua kiểm tra công trình ấy, đến một số chỗ vẫn chưa đảm bảo. Mà tôi thấy dự báo thời tiết báo vài hôm nữa sẽ có mưa rông kéo dài, mà cậu cho anh em nghỉ mà sao không đánh điểm vật liệu vào? Đây, tôi đang ở công trình đây. Rồi, vậy cậu cho người qua kiểm tra luôn đi nhá. Được rồi. Anh Phúc ạ? Cô đi đâu vậy? Tôi đi vào đây xem chợ để mấy nữa tôi sẽ mang hàng vào đây bán. Vậy à? Mà em đang làm việc ở đây à? Tôi đang kiểm tra công trình này. Mà lần trước cô nói là cô thấy nhà người thân ở, bây giờ cô vẫn sống ở đây ổn chứ? Dạ, tôi vẫn ổn anh ạ. Thế tốt rồi. Mà dạo này tôi thấy cô có vẻ xinh xao như lần trước đấy. Chắc là do tôi đi lại nhiều thôi. Tôi không sao đâu. Mà cô làm gì làm cũng phải giữ gìn sức khỏe nhá, không thì lại cái em bé đấy. Đông người đấy nhỉ. Này mà có cái đệm ngủ thì chắc ngon lắm đấy. Khi giờ con Từ Lệ à? Tôi đi tìm mãi mà không thấy nó đâu, mà hôm nay thấy nó ở đây. Cái thằng kia mình nhìn có vẻ nó quen quen ấy. Thật nó ở đâu rồi? Thằng kia, mày nhìn cái gì ấy? Tao mong bắt mày ra rồi ấy.
lệ này nó quay nhiều tăng nhiều tiền rất nhiều. Được rồi, thì lắp ở đây xem là hai đứa nó nói chuyện gì, mình không ra bắt nó về luôn. Mình dừng ở đây xem là hai đứa nói chuyện gì, xem là nó đang ở chỗ nào. Mà tôi thấy chờ đang mua phố này, hay là nhà người thân cô có ở gần đây không để tôi đưa cô về? Dạ tôi không cần đâu ạ. Nhà của tôi cứ ngủ ở đây thôi. Tôi tự đi về được. Tôi bây giờ cũng cạnh rồi. Tôi cũng không phải ngại đâu. Tôi cũng tiện đường đi qua công trình mà. Dạ thôi không cần đâu anh ạ. Mà anh bận việc thì anh cứ làm đi. Tôi không muốn làm phiền anh. Thôi rồi, mà cô nói vậy thì cô về cẩn thận nhá. Dạ vâng, vậy tôi cảm ơn anh. Tôi đi về trước đây ạ. Rồi, cô về. Vâng. May quá, thằng kia nó không đưa con Tiểu Lệ về. Mình phải theo dõi con Tiểu Lệ nó ở chỗ nào mới được. Xe của nó rồi. Hóa ra nó ở đây à? Biết rồi. Nếu mà còn hình này thì mình sẽ mua hàng ra ngoài để bán thật sớm để tìm được chỗ bán được nhiều hàng. Tao nhớ chỗ này rồi. Mình về mới bàn với mẹ mình nắm chiêu nhất. Chứ không thể chơi bài rắn như con này được. Không thì cán bộ nó lại bắt mình. Mà sáng nay mẹ mình đã dặn như thế rồi mà. Được rồi, sáng mai tao lại đến.
xe không vào được đâu. Không biết là cô Tử Lệ có ở lán không? Cứ bị xe đây vậy. Cô Tử Lệ ơi! Cô Tử Lệ! Ôi, lán mở có thấy ai thưa nhỉ? Cô Tử Lệ ơi! Cô Tử Lệ! Không bị sao này? Cô Tử Lệ! Cô Tử Lệ ơi! Cô Tử Lệ! Cô Tử Lệ ơi! Cô tỉnh lại đi cô Tử Lệ ơi! Cô bị làm sao này? Cô Tử Lệ! Cô bị làm sao vậy? Tỉnh lại đi cô Tử Lệ ơi! Cô Tử Lệ! Cô bị làm sao vậy? Cô Tử Lệ ơi! Cô Tử Lệ! Sao mặt cô ấy xanh tái vào thế này? Chắc bị làm sao? Nhưng mà để như vậy là không ổn. Chắc mình phải đưa đến trạm xá thôi. Cô Tử Lệ bị làm sao vậy đồng chí? Tôi cũng không biết được. Tôi thấy cô đấy ngất nhưng mà thôi, anh giúp tôi đưa cô đấy đi trạm y tế đi. Hay là đưa về nhà tôi đi, chứ trạm y tế cách đây xa lắm đồng chí ạ. Đưa về đấy rồi tôi gọi bác sĩ cũng được. Thôi vậy cũng được. Vâng. Đi, chúng ta đi thôi. Cô ấy bị như vậy lâu chưa? Tôi cũng không biết được. Hôm nay tôi lên lán của cô ấy là đi hỏi về một chút vấn đề nữa. Nhưng mà lên đấy là thấy cô đấy ngất ở trong lán rồi. Mà tình hình của cô ấy như nào rồi bác sĩ? Qua thăm khám thì tôi thấy cô ấy bị suy nhược cơ thể do lâu ngày ăn uống không đủ chất. Tại vì bây giờ thai nhi cũng lớn rồi ấy, nên là ít nhiều cũng sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của người mẹ. Vậy em bé có làm sao không bác sĩ? Hiện tại tôi thấy tim thai vẫn bình thường. Em bé chưa có dấu hiệu bất thường nhé. Nhưng sức khỏe của người mẹ thì rất là yếu. Nếu tình trạng này kéo dài thêm thì sẽ ảnh hưởng đến hai mẹ con ấy. Vậy sao bây giờ cô ấy vẫn chưa tỉnh à? Cô ấy ngất do quá suy nhược cơ thể với cả tình trạng tụt huyết áp. Tôi đã tiêm thuốc cho cô ấy rồi. Lát nữa cô ấy sẽ tỉnh lại thôi. Vậy tôi cần phải đưa cô ấy đi bệnh viện không bác sĩ? Tôi vừa đo thì các chỉ số hiện tại đã ổn định hết rồi. Nếu lát nữa cô ấy tỉnh dậy thì gia đình cho cô ấy ăn uống đầy đủ rồi nghỉ ngơi là ổn định nhé. Vâng, tôi hiểu rồi bác sĩ ạ. Tôi sẽ để ý và chăm sóc cô ấy kỹ càng. Lát nữa tôi về tôi sẽ kê một số đơn thuốc bổ cho cô ấy và hướng dẫn gia đình cách chăm sóc. Nhưng mà gia đình cũng nên để ý là nếu cô ấy có hiện tượng đau bụng, rỉ máu hoặc là da ối ấy, thì phải đưa đến bệnh viện luôn nhé, không được chậm trễ đâu. Vâng, tôi hiểu rồi bác sĩ ạ. Tôi xin phép đi về rồi lát nữa tôi kê đơn thuốc cho rồi. Vâng.
Tôi xin phép gia đình nhé. Gia đình nhớ để đúng chăm sóc cô ấy. À vâng, vậy tôi cảm ơn bác sĩ nhé. Vâng, bác sĩ đến giờ. Mà anh ơi, trước mắt thì cô ấy cũng đã ổn định được. Thì bây giờ cậu hãy cho cô ấy nhớ đấy nhé. Bây giờ tôi phải về cơ quan có một chút việc. Vâng, vậy thì thôi cán bộ cứ để cô ấy ở đây để tôi chăm sóc cho. Cán bộ không phải lo đâu. Nhờ tất cả các cậu nhé. Có gì tôi sẽ liên lạc sau với cậu sau. Vâng, vậy thôi cán bộ phải cẩn thận. Vâng. Đúng rồi, bác sĩ đã bảo như vậy thì con cứ để cho cô gái nghỉ ngơi. Vâng, chắc là tôi trước mắt cứ để cô ấy ở đây một vài hôm cho cô ấy một chút sức khỏe đã mẹ ạ. Hai mẹ con mình ra ngoài cho con cái nghỉ. Đấy, câu chuyện như nào em kể cho mẹ nghe nào. Mẹ còn nhớ cô gái hôm trước mà mình đi chợ con ngồi lại nói chuyện với mẹ. Vâng, thì như hôm trước con cũng đã nói mẹ con bị làm rơi hồ sơ. May mắn là cô ấy nhặt được. Thì tình cờ hôm nay con mua một ít đồ vào mang tới chỗ của cô ấy. Thì tới nơi thấy cô ấy bị ngất và có cả đồng chí quân nhân ở đấy nữa. Thì từ chỗ đấy tới trạm xá cũng xa nên là con bảo đồng chí quân nhân là có thể đưa về nhà mình rồi con bảo bác sĩ tới. Con cũng mới con biết cô gái này thôi, nhưng mà cô ấy có một cảnh rất là khó khăn, đang mang thai và lại phải sống trên đường một mình. Cô ấy cũng là một người tốt hơn mẹ, nên là thôi đừng có gì để thông cảm với con nhé. Không có gì đâu con. Người ta cũng có hoàn cảnh khó khăn thì con nên giúp đỡ người ta là đúng rồi con ạ. Thì cô ấy cũng đã từng giúp đỡ con. Ở đây lại làm đâu nhỉ? Sao mình lại ở đây? Sao mà mình đau bụng thế nhỉ? Chắc là do mấy ngày hôm nay mình đi làm về mệt thôi. Chắc không sao đâu. Chắc mình ăn một ít cháo vào thì sẽ khỏi thôi.
mình chỉ nhớ là đấy mình mất đi thôi. Nhưng mà ai đã đưa mình về đây à? Hay là mình đã bị bán rồi? Không thể như thế được. Bây giờ mình bị dừng ở đây, mình sẽ không thể ai làm hại con mình được. Cô là ai vậy? Có gì nào? Đừng bắt tôi làm lưu mẹ. Bác đã là người tốt mà. Người vào đây bác giải thích cho. Không. Vào đây. Vào đây. Cháu vừa tỉnh dậy nên còn hoảng loạn. Ủa, cô thật không ạ? Không, bác là người tốt. Vâng ạ. Cháu cứ vào đây rồi bác giải thích cho cháu hiểu. Rồi cháu cứ vào đây. Bình tĩnh ngồi đây bác giải thích cho cháu. Ngồi ngủ. Vâng ạ. Vừa nãy cháu nói gì mà bác không hiểu. Sao lại làm nô lệ? Sao cháu lại ở đây ạ? Hôm qua bác đang ở nhà thì con trai bác với một quân nhân đưa cháu về trong tình trạng đang ngất xỉu. Bác đã gọi bác sĩ đến khám cho cháu, bác sĩ bảo là do ăn uống thiếu chất, suy vào cơ thể nên cháu bị ngất xỉu. Dạ, con của cháu có làm sao không ạ? Con của cháu không sao, cháu vẫn khỏe, phát triển bình thường. Bác sĩ nói là nếu mà tình trạng này kéo dài là ảnh hưởng với cả mẹ cả con ấy. Vậy hả bác? Và bác cho cháu hỏi ở đây là ở đâu vậy ạ? Cháu chỉ nhớ là hôm qua cháu ở lán, cháu thấy chóng mặt rồi cháu ngất đi. Còn lại thì cháu không nhớ gì cả. Đây là nhà bác, cháu không phải suy nghĩ gì đâu, và bác với con trai bác không hại cháu đâu. Cháu cứ ở đây ăn uống rồi nghỉ ngơi để hồi phục sức khỏe đã, rồi có gì tính tiếp cháu ạ. Cháu nghĩ tối thì vào giờ nghỉ ngơi, bác xuống nước nấu cháo cho cháu ăn. Chắc là từ hôm qua giờ cháu chưa ăn gì rồi. Uống nước đi cháu. Cháu từ từ cháu. Đi vào giường mình nghỉ ngơi. Cháu vào giường nghỉ ngơi. Cháu cứ nằm đây nghỉ ngơi nhé. Bác đi xuống cái bếp băng cho cháu là cháu ăn. Dạ vâng ạ.
Anh không ạ? Cô Từ Lệ, có tỉnh rồi à? Dạ vâng. Mà ở đây là ở đâu vậy anh? Ở đây là ở bệnh viện. Vậy ạ anh. Hay là cô cứ nghỉ đi, cô vừa mới tỉnh dậy thì đừng cố ngồi dậy. Tôi cũng đợi rồi. Anh cho con ngồi dậy đi. Cô cứ từ từ. Mà tay tôi bị làm sao vậy anh? Bác sĩ lấy ven để chữa thuốc cho cô thôi. Cô phải sợ đâu. Vậy ạ? Đúng rồi. Tối hôm qua đến giờ tôi cũng không nhớ gì cả. Anh kể lại cho tôi được không ạ? Đêm qua thì tôi sang phòng cô, thấy cô cứ nằm ôm bụng rồi người thì toát mồ hôi. Tôi sờ vào trán cô thì thấy trán cô nóng bừng, nên là tôi đã gọi xe cứu thương để đưa cô tới đây. Vậy ạ? Vậy con của tôi có làm sao không ạ? Cô đừng lo lắng, hôm nay bác sĩ đã khám rồi, cô và em bé đều ổn. May quá. Vậy tôi cảm ơn anh nhá. Mà hôm qua đến giờ anh thức vào đây cả đêm ạ? Không, tôi cũng chấm mắt được một lát rồi. Cô chưa tỉnh nha, tôi cũng cảm thấy hơi lo lắng. Tôi lại làm phiền anh rồi. Cô đừng nói như vậy. Bây giờ trước mắt là cô cứ nghỉ ngơi cho sức khỏe hồi phục đã. Chứ bây giờ cô cứ cảm ơn tôi thì cũng chẳng giải quyết được gì đâu. Tôi quen nhận rồi ạ. Thôi được rồi, bây giờ trước mắt thì cứ nghe lời bác sĩ đã. Rồi có gì thì chúng ta tính sau. Dạ vâng ạ. Mà hôm qua cô làm tôi với mẹ tôi lo lắng quá. Cô thấy trong người bất thường mà cũng không bảo để tôi với mẹ tôi có biết cách xử lý. Hôm qua khi đưa cô tới đây, bác sĩ hỏi là cô bị đau từ bao giờ, tôi không biết phải trả lời như nào nữa. Vậy ạ anh? Ban đầu tôi chỉ thấy hơi mệt. Tôi cứ nghĩ là nghỉ một lúc rồi sẽ khỏi thôi. Tôi không ngờ lại thành ra như thế này. Cô lúc nào cứ nghĩ là chỉ một chút rồi qua. Cô thấy trong người mệt thì cô phải nói chứ. Nhất là bây giờ cô còn đang mang thai nữa. Có chuyện gì cũng không được chủ quan đâu. Vâng. Vậy lần sau tôi sẽ chú ý luôn ạ. Cô nhớ nhá, lần sau nếu trong người cảm có gì bất thường thì phải đi khám ngay. Chứ đừng để cơ thể không chịu nổi rồi thì lúc đấy mới vào bệnh viện. Như vậy thì rất là nguy hiểm đấy. Dạ vâng, tôi nhớ rồi ạ. Mà chắc là bác gái cũng lo lắng lắm đi ạ. Có chứ. Sáng nay mẹ tôi còn gọi cho tôi suốt, hỏi xem cô đã tỉnh dậy chưa. Nếu mà tỉnh dậy rồi thì phải gọi báo cho mẹ ngay. Thì chắc là lần nữa tôi sẽ gọi nói với mẹ bảo là cô tỉnh rồi cho mẹ tôi đỡ lo. Bác ấy tốt với tôi quá. Mẹ tôi vốn một tính thân người, thấy cô như vậy mẹ tôi cũng không thấy yên lòng đâu. Sáng nay cứ dặn tôi là bảo bác sĩ khi nào cô tỉnh dậy thì cô có thể ăn được những gì để mua cho cô ăn. Vậy hả anh? Đúng rồi. Tôi cũng hỏi bác sĩ rồi. Bác sĩ bảo là cô vừa tỉnh dậy thì cứ để cho cô ăn cháo đã. Rồi một hai hôm nữa thì cô thể ăn cơm. Vậy hả anh? Đúng rồi. Dạ vâng. Rồi, thế là để tôi gọi mẹ tôi nhé, cho để tôi đỡ lo lắng. Vâng, vậy anh cứ gọi bác đi ạ. Mà bây giờ cô cảm thấy trong người thế nào rồi? Tôi cũng thấy đỡ hơn rồi. Tốt rồi. Alo Phúc à? Vâng, mẹ à? Từ Lệ sao rồi con? Từ Lệ cô ấy cũng vừa tỉnh rồi mẹ. Mẹ đừng lo lắng nhé. Thế là tốt lắm rồi. Thế thì
Tí mẹ sắp xếp công việc xong là mẹ xuống qua với con. Chắc là thôi cô ấy tỉnh rồi mà cũng đỡ hơn rồi mẹ ạ. Thì chắc là cứ để con ở đây chăm sóc cô ấy cũng được, mẹ không cần phải xuống đâu. Thôi lần nào mẹ ở nhà cũng có việc gì đâu con. Tí mẹ qua với cô đấy. Được. Vậy cũng được mẹ. Thế vậy mẹ đi cẩn thận nhá. Rồi, thế mẹ chào con nha. Vâng, chào mẹ. Tôi lại làm phiền ông bác rồi. Cô đừng có nghĩ như vậy. Thôi, để tôi đi mua cháo cho cô ăn nhé. Dạ thôi, không cần đâu anh ạ. Anh mua cho tôi tạm một cái bánh cũng được. Tôi nghĩ là ở đây cháu sẽ đắt. Ăn bánh thì nó cho bố không được. Bác sĩ cũng dặn là cô phải ăn đồ nóng để cho dễ tiêu hóa. Thì tôi đi mua cháo cho cô nhé. Rồi về ăn đồ thuốc nữa. Thôi cứ để tôi đi mua cháo rồi về cô ăn đồ thuốc nữa. Vậy thì tôi cảm ơn anh. Thế hay để tôi đợi cô làm trực nhé. Dạ thôi, không cần đâu anh ạ. Được, tôi sẽ quay quay. Để tôi ngồi với thầy cũng được. Rồi, thế để tôi đi mua cháo. Vâng. Mà có gì thì cô gọi y tá nhé, đừng tự đi xuống giường. Tôi sẽ về ngay. Dạ vâng, vậy anh đi cẩn thận. Mẹ xin lỗi con nhé. Mẹ đã quá vô trách nhiệm với con rồi. Mẹ hứa từ lần sau mẹ sẽ không để con như thế này nữa. Mẹ xin lỗi con nhé. Mà mình thấy mình đang làm phiền anh Phúc và bác gái. Chắc là 1-2 hôm nữa mình phải lại rồi mình sẽ rời đi luôn. Mà mình cũng sắp đến ngày sinh rồi. Nếu mà không rời đi mà sinh con ở đấy thì sẽ rất là khó xử. Mà không biết bệnh viện này có gần nhà anh Phúc không nhỉ? Mà sao ở bệnh viện mà mình không thấy có ai nhỉ? Mình không thấy chỗ này giống bệnh viện chút nào cả. Mình thấy bệnh viện của chỗ mình nó chỉ bé xíu thôi. Mà sao ở đây rộng thế nhỉ? Cô Tử Lệ, cô cần gì à? Dạ, tôi chỉ muốn đi ra để đi ra ngoài một chút thôi ạ. Cô thấy trong người có gì không khỏe à? Dạ, đúng ạ. Tôi chỉ muốn đứng dậy đi lại cho khuây khỏa thôi ạ. Vậy à? Thôi, bây giờ các cô vẫn phải nghe bác sĩ cũng bảo là cô không nên đi lại nhiều đâu. Thì chắc là thôi cô cứ ngồi ở trên giường đi. Xong rồi có gì 1-2 hôm nữa mình sức khỏe thì tôi sẽ dẫn cô đi dạo. Vâng ạ. Mà tôi cũng có mua cháo cho cô rồi, để tôi lấy cho cô ăn nhé. Dạ vâng.
cao ấy, thế thì tôi bón cho. Như vậy thì Thôi, không ngần ngại đâu, thế để tôi bón cho. Liên quan đi cho nó. Có thế nào? Có vừa khẩu vị không? tôi thấy ngon lắm mẹ. Cô cố ăn hết bát cháo này vào nhé. Rồi lát nữa tôi sẽ lấy thuốc cho cô uống. Dạ vâng. Muốn ăn nóng thì bảo tôi nhé. Dạ vâng. Bác sĩ nói người cô vẫn còn yếu lắm, nên là trong thời gian này cô phải ăn uống rồi nghỉ ngơi đầy đủ vào. Dạ vâng. Hay là anh cứ để tôi tự xúc cũng được ạ. Thôi, cô để tôi giúp cho cô hồi ngại đâu. Nhưng mà như thế này tôi không quen. Tay tôi đau nhưng mà tôi vẫn giúp được anh ạ. Thôi, anh cứ đưa cho tôi đi. Vậy cô giúp ăn nhé, cô ăn hết bát cháo này nhé. Dạ vâng. Để tôi lấy nước cho cô nhé. Dạ vâng. Nước của cô đây. Dạ vâng. Tôi cảm ơn anh ạ. Mà tôi cũng quên cho hỏi anh. Từ sáng giờ anh ăn gì chưa ạ? Tôi ăn rồi. Cô cứ ăn đi, không phải lo cho tôi đâu. Dạ vâng ạ. Tôi gọi điện. Dạ vâng. Alo mẹ. Không à? Vâng. Thì em đang ở phòng nào con? Từ lấy đang nằm ở tầng 3 phòng B3 mẹ ạ. Thế để mẹ lên nha con nhé. Vâng, mẹ tới rồi à? Mẹ tới đâu? Vâng. Mẹ, tôi đã tới đây rồi, cô được ạ. Dạ vâng ạ. Mà cháu này là cháu gì vậy anh? Bữa ăn tôi thấy ngon quá. Cháu này là cháo tim cô được ạ. Nếu mà cô thấy ngon thì tí nữa tôi lại xuống mua cho cô nhé. Dạ thôi, không cần đâu. Lần này chắc là tôi cũng sắp no rồi anh ạ. Cô cố ăn vào. Vâng ạ. Cô ăn luôn hết cả mồm này. Thôi, anh vì tôi tự làm cũng được ạ. Cô ăn từ từ thôi. Vâng ạ. Tôi cảm ơn anh nhé. Mẹ. Thế là bác ạ. Mẹ đi đâu mẹ đâu mẹ. Mẹ đi đường không mẹ con. Cảm ơn cháu. Dạ vâng ạ. Anh Phúc cùng mua cháu cho cháu ạ. Thế cháu thấy trong người lớn nhiều hơn chưa? Dạ, cháu cũng thấy đỡ hơn rồi bác ạ. Thì cháu cố ăn cho nó khỏe nhé. Vâng ạ.
Nhưng mà thế này, cái bác sĩ bảo tỷ lệ thế nào rồi không? Bác sĩ nói là hai mẹ con cô Tử Lệ đều an toàn, không có vấn đề gì đâu mẹ ạ. Vậy thì tốt quá. Tỷ lệ, cháu không biết vừa qua bác ấy thức lo cho cháu nhiều lắm. Cháu vừa sốt lại đau bụng, bác không biết làm thế nào cả, gọi xe cấp cứu đưa cháu đến bệnh viện. Bác chỉ mong là hai mẹ con cháu được bình an. Cháu xin lỗi vì đã để bác một vài phút phải lo lắng cho cháu như vậy. Xin lỗi của cháu, cháu đang mang thai mà như vậy thì ai chẳng lo. Việc của cháu bây giờ là ăn uống đầy đủ, có sức khỏe, cháu không phải lo nghĩ gì nhé. Dạ vâng ạ. Mẹ tôi nói đúng rồi đấy cô Tử Lệ ạ. Bây giờ cô ở nhà tôi thì cô không phải ngại đâu. Có gì cần hay là muốn gì thì cô cứ nói với tôi và mẹ tôi. Dạ tôi nhớ rồi ạ. Mà không nhỉ, từ hôm qua đến giờ con cũng mệt rồi. Bây giờ cô Tử Lệ cũng đã đỡ hơn nhiều rồi, con về nhà nghỉ ngơi thì cô Tử Lệ ở đây mẹ chăm cho. Cô không sao đâu ạ. Thôi con cứ về đi để mẹ chăm cho. Con gái cũng đỡ nhiều rồi thì mẹ chăm cho, con về nghỉ ngơi cho nó khỏe. Bác ấy nói như vậy rồi thì anh cứ về nghỉ ngơi đi ạ. Có bác gái ở đây rồi, anh không phải lo cho tôi đâu. Thôi được rồi, tôi về sau cũng được. Cứ đợi bác sĩ vào khám lại xem tình hình sức khỏe của cô như nào đã. Với lại đêm qua anh cũng thức cả đêm vì tôi rồi. Sáng nay anh còn đi mua cháo cho tôi nữa. Anh cứ ở đây mãi thì cũng mệt. Thôi anh cứ về nhà nghỉ ngơi đi ạ. Thôi được rồi, tôi vẫn thấy bình thường. Mà cô đi khác, bây giờ với cô quan trọng nhất là cô phải nghỉ ngơi rồi ăn uống đầy đủ vào. Cô phải lo cho tôi đâu. Tôi cũng biết là như vậy, nhưng mà anh cũng phải nghỉ ngơi chứ. Anh cứ như thế này thì tôi cũng không cảm thấy yên tâm. Thôi con cứ về đi, đã có mẹ ở đây chăm sóc Tử Lệ rồi, con không phải lo đâu. Vâng, vậy mẹ ở đây mẹ để cô Tử Lệ giúp con nhé. Tới giờ uống thuốc thì mẹ nhớ nhắc cô ấy uống thuốc. Nếu mẹ thấy cô Tử Lệ có gì bất thường thì mẹ gọi cho con nhé. Mẹ biết rồi, không phải lo đâu. Mà cô Tử Lệ này, cô ở đây thì cô có nghe lời bác sĩ nhé. Ăn được gì thì cô có cố ăn vào. Rồi nghỉ ngơi thì mệt thì cứ nằm xuống nghỉ ngơi. Đừng cố làm gì cả, với cả đừng có đi lại nhiều. Dạ vâng, tôi biết rồi. Có bác gái ở đây rồi thì anh cứ yên tâm về nghỉ ngơi đi ạ. Không phải lo lắng cho tôi đâu. Thôi rồi, tôi dùng lát rồi chờ tôi lại vào. Mẹ ở đây mẹ để tôi lấy cho con nhé. Con về đi, đi về cẩn thận nhé. Vậy cẩn thận ạ. Có gì thì bảo mẹ gọi cho tôi nhé. Dạ vâng. Vậy không về nữa. Con về. Mấy ngày hôm nay con vất vả nhiều rồi. Có gì đâu mẹ, con vẫn ổn mà. Mẹ biết là con thương Tử Lệ, thì hoàn cảnh của cô ấy ai nhìn thấy cũng thương và xót. Mẹ cũng vậy. Mấy ngày hôm nay ở viện mẹ để ý con bé, mẹ ngoan ngoãn và lễ phép, không muốn làm phiền ai. Mẹ nhìn thấy thương con ạ. Cô ấy không buồn rồi. Có lẽ vì vậy nên lúc nào cũng sợ là cái khác và nghĩ là gánh nặng. Chính vì vậy mẹ mới nói chuyện với con. Mẹ có chuyện gì mẹ cứ nói đi ạ. Mẹ biết con muốn giúp Tử Lệ, nhưng mẹ cũng không phản đối. Giúp được gì thì giúp con ạ. Vâng, con biết rồi mẹ. Vì sao gia đình của cô ấy thì là người dân. Mẹ biết cô bé đến ngày sinh rồi, chuyện sinh nở không ai biết trước được điều gì. Nếu một ngày xảy ra bất ngờ thì mình biết báo cho ai. Mà không phải là mẹ ghét bỏ thì Tử Lệ đâu, mà
nhỡ có chuyện gì xảy ra mình đi tìm người nhà con bé để còn báo cho người ta biết, chứ xảy ra chuyện rồi thì mình biết đi tìm ở đâu. Chuyện này con cũng đã từng hỏi cô Tường Lệ rồi mẹ. Cứ mỗi lần con nhắc về gia đình thì cô ấy lại muốn lẩn tránh, nên là con không nỡ ép cô ấy nói. Vậy à? Thế con cứ nói chuyện với Tiểu Lệ xem, biết đâu cô ấy nghĩ lại. Dù sao người nhà của cô ấy cũng không ai biết được con ạ. Vâng, vậy thì để có gì con sẽ nói chuyện lại với Tường Lệ mẹ. Thì trong thời gian này để cứ cho cô ấy ở đây nghỉ ngơi, rồi lúc nào cô ấy khỏe thì tiếp nữa nhé. Thế con cứ nói chuyện với cô ấy nhé. Vâng. Nhà tôi cũng ở ngay gần đây thôi. Tôi đi bộ một lát nữa thì cũng về đến. Thôi được rồi, cô không phải ngại đâu. Bây giờ trời cũng nắng như này thì cô đi bộ bao giờ mới về đến nhà. Vậy nhá, bây giờ cô cứ lên xe đi, tôi sẽ đưa cô về. Nào. Mà sao cô lại ở đây? Tôi thấy chỗ này không được an toàn cho lắm. Nếu mà trời có mưa thì cũng gần suối nữa, nguy hiểm nước lũ lên. Dạ, chỗ này tôi chỉ ở tạm thôi anh ạ. Vậy à? Vâng ạ. Cô đang gặp chuyện gì à? Có cần tôi giúp đỡ không? Không cần đâu anh ạ. Tôi đến có làm phiền cô không? Dạ không ạ. Mà cô đang nấu cháo à? Dạ vâng. Hay là thôi, cô cất đi để ngày mai ăn. Đây tôi cũng mua một ít đồ ăn thì mình nấu cái này ăn nhé. Dạ vâng. Hôm nay cũng vội quá nên là tôi cũng không mua được gì ngon. Thì để hôm nào tôi sẽ mua đồ gì vào để nấu cho cô ăn nhé. Dạ ôi, không cần đâu anh ạ. Như này đối với tôi là tôi ăn rồi ạ. Vậy thì cô ăn nhiều vào nhé. Dạ vâng. Cô Tư Lệ, cô tỉnh rồi à? Dạ vâng. Là ở đâu vậy anh? Ở đây là ở bệnh viện. Thôi, không phải ngại đâu, để tôi bón cho. Cô ăn đi cho nó. Bác ấy nói đúng. Mình với anh cũng chẳng quan hệ gì cả. Mà hết lần này đến lần khác mình lại làm phiền anh ấy như vậy. Mà đến các bác gái cũng lo cho mình từng chút một. Nếu mình cứ ở đây mãi, đến lúc sinh con thì mọi người sẽ vất vả hơn. Mình thấy mình làm phiền mọi người quá. Mình không thể ích kỷ như vậy được. Chỉ cần mình khỏe hơn một chút, mình sẽ rời đi luôn. Có khó khăn như thế nào, mình cũng sẽ không để gia đình hạnh phúc và phiền lòng về mình nữa. Bác ạ, cháu mau làm xuống nghỉ ngơi.
đây ạ? Dạ, cháu làm mãi tôi không quen bác ạ. Thế bây giờ cháu thấy trong người thế nào rồi? Cháu cảm ơn bác, cháu thấy trong người cháu cũng đỡ hơn rồi ạ. Chúc ngồi đây chút. Dạ vâng. Thế hay chị em ngồi đây nhé. Bác đi xuống dưới lấy chim hồng cho lên rửa lấy ăn. Dạ, tôi không cần đâu bác ạ. Không phải ngại đâu cháu. Bác xuống lấy cho cháu lên cháu ăn. Chứ lúc Phúc đi làm, Phúc đã dặn bác là phải lúc cháu tỉnh dậy là phải lấy lên cho cháu ăn. Đấy, anh Phúc bận trăm công nghìn việc như thế mà vẫn dặn bác là lấy chim cho chị ăn đấy. Thế nhá, cứ hai đứa mình lại. Dạ vâng. Mà chị là Tử Lệ à? Đúng rồi ạ. Em bảo thật nhá. Chị định ở đây bao giờ đấy? Tôi em nói vậy thôi, tại em thấy anh Phúc dành hết thời gian cho chị, từ công việc đến học tập, gạt hết để đưa chị bệnh viện và đưa chị đi khám, bôi thuốc cho chị. Chị cũng phải hiểu chứ. Thật ra em không có ý gì đâu, nhưng nếu em là chị, em sẽ không để người khác bận tâm về mình nhiều như vậy. Huống chi chị còn đang mang bầu nữa chứ. Em quen anh Phúc lâu như thế cũng chưa thấy anh ấy quan tâm ai như thế này cả. Chị cũng là người lớn, những lời em vừa nói vừa rồi chị hiểu hết mà, đúng không? Tôi hiểu. Em nghĩ chị là người biết điều, nhưng gặp người tốt đến mấy cũng biết điểm dừng chứ. Nên là chị biết mình đi làm gì rồi đấy. Tôi biết rồi. Thế chị em đang nói chuyện gì đấy? Bác, dạ không có gì đâu bác ạ. Đây sáng Phúc làm một câu hỏi với cháu. Cháu ăn đi cho nó khỏe. Dạ vâng, vậy cháu cảm ơn bác ạ. Thế ăn đi xong nghỉ ngơi nhá. Bác đi ra ngoài mua ít đồ. Dạ vâng, vậy bác cứ đi đi ạ. Không cần phải lo lắng cho cháu đâu. Thế bác cháu mình đi. Dạ. Cháu biết có một cái chỗ quán quần áo và mỹ phẩm xịn mới đẹp lắm bác. Bây giờ đưa bác đi nhé. Hai bà cháu đi. Chị ấy nói đúng, mình không nên ở đây làm phiền gia đình nhà anh Phúc như vậy nữa. Từ khi mình về đây, anh Phúc đã phải vất vả quá nhiều rồi. Anh ấy cũng phải bỏ bê công việc, học hành của anh ấy nữa. Mình không nên ích kỷ như vậy. Với lại mình với gia đình nhà anh Phúc có phải là người thân đâu, cũng chẳng phải là họ hàng. Anh Phúc giúp mình đến đây là quá đủ rồi. Mình không nên ở đây làm phiền mọi người nữa. Mình nên rời đi thôi. Rời đi sớm có lẽ sẽ tốt hơn. Anh Phúc cũng không phải bận lòng về mình nữa, mà bác gái cũng sẽ yên lòng hơn. Mình không thể cứ nhận mãi sự giúp đỡ của mọi người như thế này được.
nhé. Chú Giác này, cái tài liệu mà hôm chú bảo cháu làm, cháu đã hoàn thành xong rồi. Ông vừa đi công trường về biết chú ở gần đây là cháu gọi để đưa cho chú xem qua. Vậy ạ. Tất cả đã làm kỹ lưỡng và cẩn thận hết rồi. Cháu đã xem lại mấy lần rồi chú ạ. Chú xem qua xem có gì tốt nào thì làm sao. Làm tốt lắm. Còn công trường thì có vấn đề gì không? Vừa nãy cháu ra kiểm tra thì không có vấn đề gì ạ. Tiến độ thì vẫn đúng theo như kế hoạch rồi ạ. Hôm nay chợ là bắt đầu là đổ lót mặt bằng đúng không? Vâng. Từ này cháu đã ra đây chưa? Vừa nãy cháu vừa đấy về, anh em vừa đang đổ sân rồi ạ. Được rồi, thế để lát nữa chú vào đấy. Mà không này, độ này thời tiết dự báo là trong tuần này có mưa nhiều đấy, thì cháu xem bên công trình như nào thì đẩy nhanh tiến độ một chút. Vâng ạ. Mà chú Giác này, cháu có chuyện muốn hỏi chú một chút. Có chuyện gì không hỏi đi. Chuyện là dạo này cháu cũng đang có một số chuyện riêng ấy, cháu cũng đang kẹt tiền, thì không biết là chú có thể cho cháu ứng lương trước được không? Có chuyện gì nghiêm trọng vậy? Có thể chia sẻ với chú được không? Chuyện là một cái bạn của cháu đang gặp khó khăn, nên là cháu cần tiền để giúp đỡ bạn ấy thôi chú ạ. Vậy à? Nếu mà cần thì chú có thể cho cháu vay một chút được không? Cháu muốn vay bao nhiêu? 50 triệu thôi chú ạ. 50 triệu. Nước ạ. Thế được rồi, lát nữa gửi số tài khoản cho chú chuyển khoản cho. Vâng, cái gì tốt quá chú ạ. Không sao, nếu mà bạn gặp khó khăn thì cũng nên giúp đỡ được là tốt. Mà chú này, chú hay đi nhiều nhà ai bán mảnh đất nào? Cháu mua một mảnh đất để cho Cháu muốn mua rộng không? thực ra thì cũng chỉ dùng vào đầu tư thôi, không cần nhiều rộng quá. Chú thấy ở gần công ty họ treo biển bán đất đấy, chỗ đoạn đường vắng đấy, thì cháu thử đến đấy thử liên hệ với chủ nhà xem có đất bán không. Đây lát nữa cháu thử để hỏi xem là họ có bán không chú ạ. Còn tiền thì lát nữa chú chuyển khoản vào tài khoản cháu cho. Còn công việc có vấn đề thì gặp khó khăn không? Công việc thì vẫn thuận lợi chú ạ. Uống nước đi. Uống nước đi xong chú tranh thủ sang bên công trình tí. Cháu cứ đi công việc cháu đi nhá. Không này, giờ này công việc chú giao có bị quá tải quá không? Mà chú thấy cháu có vẻ phải đi nhiều ấy. Công việc thì không bị quá tải đâu chú ạ. Mà cháu vẫn như vậy mà. Cháu vẫn thấy mình đứng trước mà có công việc nhiều. Hay là có người yêu rồi? Không phải đâu chú ạ. Chắc là do dạo này cháu hay thức đi một chút nên là như vậy thôi. Không sao đâu chú ạ. Còn công việc quá tải quá thì cứ vào chú. Vâng. Cháu vẫn thấy công việc không quá tải đâu chú ạ. Chú không phải nói với cháu đâu. Làm việc thì giữ gìn sức khỏe, ăn uống điều độ. Cháu biết rồi, cháu cảm ơn chú ạ. Thế thì ngồi sau nhá, chú chạy qua công trình một tí. Rồi, cứ làm việc đi nhá. Cố gắng nhá.
xem rồi thấy cháu có ưng không. Vâng, cháu cũng thấy mảnh đất đấy khá phù hợp với nhu cầu của cháu. Ở đấy thì cũng đầy đủ rồi. Dạ. Mỗi nước là chưa kéo về đấy thôi. Nhưng mà cũng không cách xa nguồn nước lắm. Thì bây giờ ông cháu mình cũng bàn bạc với nhau về giá cả thôi. Thì ông cứ cho cháu xin cái giá cuối cùng. Thì ông định bán bao nhiêu ạ? 100 nữa. 100 triệu à? Hay là ông có thể bớt cho cháu một chút được không? Nhưng mà cháu mà tiền phí mua thì ông để lại cho cháu 95 triệu. Mà cháu quên mất cũng cho hỏi ông là mảnh đất đấy có đầy đủ giấy tờ không? Có mà có đầy đủ giấy tờ mà có cả sổ biển đỏ tất cả là. Vậy thì nếu mà đầy đủ giấy tờ thì cháu sẽ mua lại mảnh đất đấy của ông. Vì cháu bây giờ cháu đang cần gấp ấy. Vâng. Vậy thì ông có thể cho cháu xem sổ biển đỏ được không? Có mà. Vâng. Đây sổ biển đỏ mảnh đất thì xem qua. Đúng là chiều dài mảnh đất đấy là 60 m, còn chiều rộng là 20 m đâu ạ? Vâng. Nhưng mà giấy tờ đầy đủ như này thì cháu sẽ mua mảnh đất của ông. Bởi vì bây giờ cháu đang cần gấp ấy. Thì chắc là ông sẽ phải đi làm thủ tục sang tên cho cháu đấy. Rồi chắc nếu thế thì bây giờ chắc cũng phải mấy ngày đấy. Vâng. Thì mới được, bây giờ ông cứ làm cái giấy viết tay mua bán viết tay cho cháu đã. Vâng. Vậy thì ông làm giấy viết tay cho cháu đi. Vậy ông cứ viết cho cháu nhé, cháu đi ra ngoài xe lấy đồ ạ. Rồi. Mình thấy miếng đất đấy cũng được, cũng có đầy đủ điện và một căn bếp rồi. Bây giờ chỉ cần kéo nguồn nước về đấy nữa là Tử Lệ và bà cụ sẽ có một chỗ ở ổn định và mình sẽ yên tâm hơn. Đấy giấy tờ ông viết xong rồi cháu xem qua đi. Đấy, cháu xem qua xem có nhất trí không thì cháu ký tên của cháu vào. Cháu xem đây thì có Dũng đầy đủ rồi không ạ? Rồi không ạ? Đây là 70 triệu tiền mặt thì cháu cứ đưa trước cho ông. Rồi. Thì 25 triệu khi nào ông làm xong từ từ cho cháu thì cháu sẽ đưa số tiền còn lại không ạ? Rồi. Chắc cũng chiều nay ông cũng đi làm nốt rồi. Chắc cũng nhanh thôi. 2-3 ngày là ông làm xong cho cháu. Vâng, nếu mà ấy thì ông cứ đếm lại đi. Rồi cứ phải đếm cho cháu đếm luôn. Vâng. Thì cháu cho ông xin cái số điện thoại. Nếu ông làm xong giấy tờ thì ông gọi luôn cho. Vâng, để cháu ghi số điện thoại của cháu vào đây nhé.
Đây là số điện thoại của ông kìa. Được. Mà vậy thôi, bây giờ cháu xin phép cháu về luôn đi ông ạ. Được. Vâng, vậy nhớ cho ông nhé. Được. Vậy mà ông cố gắng làm sớm thứ tư cho cháu nhé, bởi vì để cháu cũng đang cần gấp ấy. Chắc chỉ là khoảng 2-3 ngày đến 1 tuần lại thôi cháu. Vâng, vậy thôi. Vậy ông cố gắng giúp cháu nhé, cháu về đây. Đây là căn nhà tôi thuê cho cô với bà. Bây giờ hai người cứ sống ở đây nhé. Dạ vâng ạ. Ra đi vào nhà. Đây, bà với cô Tử Lệ đi vào đây ạ. Bà ngồi xuống giường nghỉ ngơi đi bà. Bà cô Tử Lệ này. Đây, chỗ này thì cũng lâu không có người ở nên là cũng hơi bụi bặm một chút. Thì chắc là cô với bà chịu khó dọn rồi cứ ở đây nhé. Dạ vâng ạ. Tôi thấy chỗ ở này cũng đầy đủ hết rồi. Tôi cảm ơn anh ạ. Không có gì đâu. Mà ở đây cũng có điện với nước rồi. Nhưng mà nước thì chắc là để 1-2 hôm nữa tôi sẽ vào cờ kéo về đây cho cô, cho nó tiện. Mà ở đây tôi cũng thấy ở gần suối ấy. Chắc là không cần kéo đâu anh ạ. Để tôi ra đây lấy cũng được. Chứ kéo làm gì lại tốn kém. Như vậy thì bất tiện lắm, tôi không sao đâu. Bà với cô cứ ở đây an toàn là tôi vui rồi. Mà ở đây cũng gần đường và ngay ở kia là cũng là trạm y tế thôi. Thì có gì thì cô cứ ra ngoài đấy nhé. Dạ vâng ạ. Nhưng mà chắc là anh thuê chỗ này cũng đắt tiền lắm nhỉ? Cũng không hết bao nhiêu tiền đâu. Mà thôi, chuyện tiền nong thì cô đừng nghĩ ngợi nhiều. Giờ trước mắt thì cô với bà cứ ở đây đi. Lo cho sức khỏe của mình đợi ngày thì sinh em bé thôi. Dạ vâng ạ. Tôi nếu mà sau này tôi sinh em bé xong thì tôi sẽ kiếm tiền rồi trả anh ạ. Thôi rồi, chuyện tiền nong thì cô không phải suy nghĩ nhiều đâu. Những để tính sau đi. Dạ vâng ạ. Thế là cảm ơn cháu là đôi lệ. Thôi, bà không cần phải suy nghĩ đâu bà nhé. Bây giờ bà cứ ở đây rồi sau này cháu sẽ tìm cách để tìm lại con bà nhé. Rồi, vậy cô cất đồ đi, xong là ra ngoài kia tôi sẽ bảo chỗ đất mà tôi đã thuê. Dạ vâng ạ. Cô ra đây. Cô Tử Lệ này. Đây nhá, đất của tôi thuê là từ bên này cho tới sang bên kia và ra hết tới ngoài bờ ruộng kia nhá. Thì ở đây nếu mà cô có trồng trọt thì cô cứ trồng để có thể kiếm thêm thu nhập, đỡ phải đi thu hoạch xa. Dạ vâng, tôi cảm ơn anh ạ. Mà sao anh thuê đất rộng thế ạ? Nhìn thì như vậy thôi nhưng mà cũng không rộng đâu, cũng chỉ đủ cô trồng mấy luống rau và nuôi mấy con gà thôi. Dạ vâng ạ. Mà trong này cũng còn thiếu thốn nhiều ấy, thì chắc là để sau này tôi sẽ mua thêm vào cho cô nhé. Tôi thấy như này là cũng đầy đủ lắm rồi anh ạ. Để tôi đi thu hoạch rồi tôi sắm cửa sau cũng được. Thôi, cô đi thu hoạch thì cũng chỉ được vài đồng đủ trang trải cuộc sống chứ biết bao giờ mình mua được. Cứ để tôi giúp được gì thì tôi giúp, cô không ngại đâu. Vừa nay tôi có hỏi chuyện bà cụ, tôi không nghĩ hoàn cảnh của bà cụ lại như vậy. Chắc là để ngày mai tôi sẽ liên hệ với các cán bộ để tìm hiểu xem con đấy ở đâu mà lại đối xử với bà như vậy. Vậy thì anh liên hệ các cán bộ giúp tôi nhé. Chứ dạo này tôi cũng bận đi thu hoạch. Với lại bà cũng đang yếu ấy, nên là tôi chưa đưa bà đến đấy được. Thôi rồi, cứ để tôi điện thoại. Dạ vâng. Alo, tôi nghe. Được rồi. Ok, vậy để giờ tôi qua. Đợi tôi một lát. Cô Tử Lệ này, chắc là bây giờ tôi có việc phải đi rồi.
Cô với bà cứ ở đây nghỉ ngơi nhá. Dạ vâng, anh có việc thì anh cứ về trước đi ạ. Mà anh Phúc này. Có việc gì vậy? Anh chịu tôi một lát nhé. Mà anh Phúc này, tôi cũng không biết nói gì hơn. Anh cũng thuê chỗ này hết nhiều tiền, nên là bây giờ cứ coi như là tôi thuê hàng tháng của anh đi. Anh cứ nhận số tiền này đi ạ. Anh nhận đi ạ. Đây là số tiền mà cô tích góp từ trước đến giờ đi thu hoạch à? Dạ vâng, với cả còn có cả tiền của cán bộ cho tôi nữa. Vậy à? Vậy nếu bây giờ tôi nhận thì cô lấy tiền đâu mà sinh hoạt và đi thu hoạch nữa? Không sao đâu anh ạ. Tôi sẽ đi lên đồi rồi lấy hoa quả ăn được, tôi sẽ mang ra chợ bán. Vẫn có thu nhập mà. Bây giờ cũng sắp tới ngày sinh rồi, cũng không thể leo lên đồi lên rừng để lấy hoa quả dại nữa đâu. Thôi, cô cứ cầm lấy đi, rồi để tiền để sinh hoạt, trang trải cuộc sống nữa chứ. Tôi không dám nhận đâu ạ. Anh cứ cầm lấy đi. Thôi được rồi, cô không phải lo đâu, cô cứ cầm đi. Sau này có tiền thì trả tôi xong được mà. Bây giờ tôi cũng chưa cần tới số tiền này đâu, cô cứ cầm đi. Dạ vâng ạ, vậy thì tôi cảm ơn anh nhé. Nhất định sau này tôi sinh em bé xong thì tôi sẽ đi thu hoạch kiếm tiền rồi trả anh. Thôi được rồi, vậy cô với ba cũ cười đấy nhá, bây giờ tôi phải về rồi. Vậy anh về cẩn thận nhé. Thôi được rồi, vậy cô với ba cũ cười để nghỉ ngơi nhé. Bà này, bây giờ cháu có việc phải về rồi, vậy bà cứ ở đây bà nghỉ ngơi bà nhá. Vâng. Đây rồi, tôi về đây. Vâng ạ, tôi chào anh. Chào cô. Bà ơi, bà chưa khỏe thì bà cứ vào nhà nghỉ ngơi đi ạ. Vâng. Đây để cháu. Bà cứ từ từ thôi ạ. Anh Phúc tốt thật đấy, đã thuê trọ cho mình ở chỗ này rồi, lại còn mua bao nhiêu đồ cho mình nữa bà. Bà cảm ơn cháu rất đã cháu cho bà ở đây. Dạ vâng ạ. Không có gì đâu bà. Mình phải cảm ơn anh Phúc nhiều, bởi vì anh Phúc đã cho hai bà cháu mình ở đây. Bà đi từ xa về mệt quá. Dạ vậy à, vậy để cháu đỡ bà xuống ạ. Đây, bà nằm xuống ạ. Vậy bà cứ nằm nghỉ ngơi đi nhé bà. Vâng. Anh Phúc tốt lên mình và bà quá. Mình thật là may mắn khi gặp được một người tốt bụng như vậy. Mình cũng không biết phải làm như thế nào để cảm ơn anh ấy nữa. Mà ở chỗ này cũng gần đường, mình ở đây còn nghe thấy tiếng xe máy nữa. Như vậy mình cũng thấy yên tâm hơn rồi. Mình cũng thấy ở đây có đầy đủ đồ đạc rồi. Chắc là mình chỉ cần dọn dẹp qua một chút là hai bà cháu ở được thôi.